hôm nay Sen phải dọn dẹp nhé. Tất cả không đứa nào được lên đây đâu. Xuống hết cho Sen nhờ. Ôi Sen ơi, Sen để còi làm cho. Còi dọn một lúc là xong thôi mà. Còi nhanh nhẹn nhất cái nhà này đấy. Để còi làm hết cho. Sen cứ nghỉ ngơi đi. Để còi làm cho. Eo, ôi Sen lười thế. Để bao nhiêu lá khô thế này không dọn dẹp à? Sen nói đi, đã bao lâu rồi Sen không dọn dẹp nhà cửa mà lá khô chất đầy chậu thế kia. Eo ôi, Sen lười quá. Ú thấy Sen nhà ta lười quá cơ. Đấy, Mũm đi cẩn thận nhé. Không dẫm vào một đống đất kia kìa. Thôi, Sen ơi, Sen nghỉ đi để còi dọn cho. Có tí lá khô này còi bới một lúc là tung hết cả ra thôi mà. Trên này bẩn quá, toàn đất thôi. Khéo bẩn mất bộ lông trắng mướt của Ú mất thôi. Trời ơi là trời, Sen lười quá cơ. Chẳng chịu dọn dẹp gì cả. Để nhà cửa bừa bãi đất cát bụi mù thế này, lá khô thì chất cả đống thế này. Sen ơi, Sen lười quá Sen ơi. Ôi ôi, nhiều lá khô quá. Sao Sen để nhiều lá khô thế này hả Sen? Trời ơi, nhiều lá khô quá. Chẳng có chỗ nào mà đi đây nè. Đấy, lá khô của Sen để bẩn quá đi. Nhiều lá khô quá, chật quá. Chả chẳng có chỗ nào để đi đây này. Đấy đấy đấy, chật quá đây này. Sen để nhiều lá khô thế này, chả đi đường nào. Trên này bẩn quá, toàn đất thôi. Khéo bẩn.